Chào các bạn. Hôm nay mình sẽ vệ sinh cái quạt này với sẵn đó xem mở ra xem bên trong nó có cái gì nữa cô hay không. Cái quạt này nó bụi quá trời bụi rồi, bây giờ phải tháo ra vệ sinh nó, với lại coi bên trong của nó có cái gì. Nó tới mấy chục con ốc rồi. Cấu tạo của nó rất là đơn giản. Đây là cái bộ hàng giờ của nó. Bây giờ sau khi đã tháo ra hết rồi, các bộ phận riêng rẽ ra hết rồi, thì mình sẽ vệ sinh từng phần. Mấy cái này mình sẽ đem rửa nước, nó sẽ sạch hơn nhiều. Sau khi chúng ta đã vệ sinh sạch sẽ mấy cái bộ phận của cái quạt này rồi á, thì bắt đầu chúng ta sẽ tiến hành ráp nó lại. Ráp xong rồi, bây giờ chúng ta cắm điện thử thôi. Xong rồi, bye bye.